Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã trở lại với một video khác của mình. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ về những thứ mà mình không làm hoặc là mình không còn mua nữa để có thể tiết kiệm tiền. Tại vì hiện tại thì mình cũng mới tốt nghiệp và cái thu nhập của mình nó cũng chưa có cao. Và thứ hai là đối với mình kiếm tiền chưa bao giờ là dễ dàng hết. Nên mình sẽ muốn sử dụng cái đồng tiền của mình một cách mà mình cảm thấy xứng đáng nhất với công sức mà mình bỏ ra. Thì đầu tiên đó là làm nail. Thì mình thấy là rất là nhiều người có cái sở thích là làm nail tay với cả nail chân, nhưng mà cơ bản là với cá nhân mình thì mình cũng không có sở thích này, và mình cũng quen với việc là cái tay của mình nó sẽ luôn trống trơn như thế này rồi. Tại vì một vài lần mình cũng có dán nail dán, nhưng mà sau đó thì mình cảm thấy nó khá là cản trở cái công việc của mình, để khi mà mình gõ máy hoặc là mình làm này làm kia thì mình cảm thấy nó không tiện lắm, nên là mình thì không có làm nail. Và mình cảm thấy là cái việc mà mình không có làm nail tay và nail chân một cách thường xuyên thì nó cũng giúp mình tiết kiệm một cái số tiền khá khá. Thật lòng thì mình chưa bao giờ làm nail một cách chính thức ở ngoài tiệm hết. Bình thường thì trong một vài dịp quan trọng thì mình có dán nail dán, nhưng mà cũng chỉ là tự dán ở nhà thôi, tại vì mình cũng không có sở thích này. Và thứ hai là mình cảm thấy cái chi phí của nó cũng khá là cao. Với một bộ nail cơ bản thì sẽ khoảng từ 200 cho tới 500 ngàn, và những cái bộ nail phức tạp hơn thì có thể nó sẽ lên tới số tiền triệu, là cái số tiền cũng khá cao so với cái mức thu nhập của mình. Nên là mình thì sẽ không có cái thói quen là làm nail thường xuyên. Và một lý do nữa là mình cảm thấy làm nail cũng hơi ảnh hưởng tới cái móng tay, phải tác động lực quá nhiều lên cái móng tay thì mình cảm thấy nó cũng không tốt cho tay lắm. Nên là mình thì cũng không có ý định là sẽ làm nail hay là phải duy trì cái nail của mình chỉ là để nó ngắn như thế này. Mình sẽ cố gắng để thường xuyên, cắt nó gọn, nhìn cho nó sạch sẽ là được rồi. Và thứ hai đó là đi làm tóc, và cụ thể hơn là nhuộm tóc. Thì mình chưa bao giờ nhuộm tóc trong đời của mình hết, tại vì thực lòng là chi phí để nhuộm tóc khá là cao. Tức là mình sẽ muốn làm ở một cái tiệm mà nó tốt một xíu, cũng như là những cái sản phẩm mà sử dụng lên tóc của mình nó tốt, thì chắc chắn là chi phí nó sẽ cao. Thứ hai là khi mà nhuộm tóc thì sẽ đi kèm rất là nhiều thứ, như các sản phẩm chăm sóc tóc, rồi các sản phẩm dưỡng, cũng như là những cái thứ mà mình phải sử dụng để đi kèm trong quá trình mà mình bảo vệ cái tóc hoặc phục hồi, và sẽ đi kèm rất rất nhiều thứ. Nên là nếu như khi mà mình nhuộm tóc rồi thì không chỉ là mình tốn cái chi phí nhuộm tóc mà sẽ còn đi kèm những chi phí khác, cộng lại thì cũng là một con số khá là cao. Tất nhiên là mình nghĩ trong đời mình chắc chắn là rồi mình cũng sẽ nhuộm tóc thôi. Đối với mình thì đó là trải nghiệm, và chắc chắn là mình sẽ muốn thử, mình muốn có nhiều trải nghiệm trong cuộc sống của mình. Nhưng để mà nhuộm tóc và xem đó là một lối sống thì mình nghĩ là không, chỉ là không phải là kiểu của mình. Ngoài ra thì đi làm tóc, ngày trước thì mình có từng uống xoăn tóc, nhưng mà sau đó thì khoảng 2 tuần là tóc của mình đã bị nhả nếp hoàn toàn. Tại vì thật ra là mình cũng không có dưỡng nó, và hình như là mình cũng có uống lại một lần nữa, nhưng mà sau đó cũng bị nhả rất là nhanh. Nên là từ đó thì mình không có đi uống tóc nữa, tại vì khi mà mình làm rồi mình cũng không chăm được, thì mà cái số tiền uống tóc thì cũng không thấp. Nên là cuối cùng thì mình vẫn chọn chung thủy với mái tóc thẳng truyền thống. Và khi mà có dịp cần đi ra ngoài hay là những cái dịp quan trọng mà mình muốn đổi kiểu tóc của mình thì mình sẽ sử dụng máy uốn tóc. Mình sẽ uốn tóc tạm thời thôi, thì nó vẫn đáp ứng được cái nhu cầu là mình sẽ có thể đổi kiểu tóc thường xuyên, nhưng mà cũng sẽ không có tốn chi phí quá cao, cũng như là không bị ảnh hưởng lên tóc của mình quá là nhiều. Thứ ba đó là các sản phẩm đồ chơi theo trend, ví dụ như là Baby Tree hay là Labubu hay là những cái Lightbox khác. Tại vì mình cảm thấy đó không phải là sở thích của mình không có thấy những cái đó đẹp, mình cũng không có thấy những cái đó vui. Nếu như mà cái việc mà mở ra và cái đó nó hơi dễ thương thì mình cũng thấy vui, nhưng mà nó không vui tới mức đó, là chỉ là vui tạm thời rồi thôi, nó quá ngắn ngủi. Và cái số tiền để chi trả cho những đồ chơi đó thật ra là cũng khá là cao, và mình thì cũng không thích những cái đó. Chưa kể là khi mà mình sưu tầm như vậy thì mình cũng cảm thấy là cũng đang đặt lên một cái gánh nặng khá lớn cho môi trường. Tất nhiên đây chỉ là một yếu tố rất là nhỏ thôi, chỉ yếu tố lớn nhất đó là mình không thấy những cái này vui, không phải là sở thích của mình. Và thứ hai là chi phí cũng khá là cao, trung bình sẽ tầm 200 tới 300 ngàn, là chi phí khá cao, và mình cảm thấy không phù hợp với lối sống của mình. Vậy nên là mình cũng sẽ không
không chọn mua những cái sản phẩm đồ chơi theo trend như thế này. Thứ tư đó là các sản phẩm thời trang. Thì nếu như mọi người có xem video của mình thường xuyên hoặc là không thường xuyên lắm thì mọi người cũng sẽ thấy là mình chỉ có một vài cái trang phục mình cứ mặc thường xuyên thôi. Và ngoài ra bây giờ khi mà mình đi làm rồi, mỗi khi mình mua một cái đồ gì đó thì mình sẽ luôn có suy nghĩ là liệu cái đồ này mình có thể mặc đi làm được hay không. Công ty của mình thì khá là thoải mái trong mảng trang phục, nhưng mà khi đi làm thì mình cũng muốn là mọi thứ nó ở cái mức vừa phải để đi làm. Nó vẫn không phải là quá formal nhưng mà nó vẫn đủ lịch sự. Nếu như một cái món đồ nào nhất là ứng dụng được trong nhiều dịp, ví dụ như đi làm, đi chơi với bạn bè chẳng hạn, thì chủ yếu là mình sẽ mặc trong hai dịp đó là nhiều nhất. Thì nếu như nó ok thì mình sẽ mua. Ngoài ra thì mình cũng sẽ ưu tiên những cái sản phẩm mà có thể giá nó sẽ không có quá rẻ nhưng mà chất lượng nó sẽ ok một chút. Tại vì mình sẽ muốn cái đồ mình mặc lâu dài, chứ mỗi lần mà đi mua đồ thì cũng khá là tốn công mất sức. Thì mình cũng không muốn là cứ phải đi mua đồ ngoài thì cũng khá là mệt. Và mình cũng sẽ ưu tiên những cái món đồ mà nó cái tính nó có cái sự đơn giản nhất định, tức là nó sẽ có điểm nhấn nhưng mà nó cũng sẽ đơn giản và dễ ứng dụng trong nhiều tình huống. Ngoài ra thì về đồ đi tiệc, đặc biệt là những cái đồ như là mình đi đám cưới sẽ là những cái đồ mà có thể mình sẽ chỉ mặc một lần trong đời thôi, thì những đồ này mình sẽ ưu tiên hoặc là mượn hoặc là thuê. Khá là tiện để mình đi thuê, mình có thể thuê luôn trang phục, thuê luôn phụ kiện, giày, túi, sử dụng một lần sau đó thì mình trả lại thôi. Thứ nhất là chi phí nó vừa phải, thứ hai là mình sẽ không phải tốn cái chi phí quá là cao để mà mình mua một cái món đồ mà mình chỉ mặc một lần, lên hình một lần thôi, mình cảm thấy không đáng. Ngoài ra là nếu như mà mình mua những cái đồ đó và mình cứ chất trong tủ thì cuối cùng tủ đồ của mình nó cũng bị chật, nó lại không có chỗ cho những cái món đồ mà thực sự cần thiết cho mình, thì mình cảm thấy cũng không đáng lắm. Nên là đối với những cái trang phục mà đi tiệc và những cái trang phục mà mặc tầm 1-2 lần thì mình sẽ ưu tiên là mượn hoặc là thuê nhiều hơn so với là mua. Tiếp theo đó là những cái sản phẩm về makeup và skincare. Thì là con gái thì mình nghĩ là hầu như ai cũng sẽ có cái niềm yêu thích nhất định đối với cả makeup và skincare. Thì với mình thì mình cũng không biết makeup lắm, nên là các sản phẩm makeup của mình cũng khá là cơ bản. Mình chỉ có một vài sản phẩm makeup cơ bản thôi, và mình sẽ mua và mình sẽ sử dụng những cái sản phẩm đó tới khi mà nó hết thì mình mua cái mới, chứ mình sẽ không mua quá nhiều. Ví dụ như son, mình sẽ không mua 10-20 cây son một lúc, mình sẽ tầm 3-5 hoặc là có thể là ít hơn. Tại vì bình thường mình cũng sẽ không make up quá nhiều, ví dụ như đi làm có khi mình còn không make up nữa, nên là cái nhu cầu sử dụng các sản phẩm về trang điểm của mình là không quá nhiều. Và mình cũng sẽ ưu tiên cái việc sử dụng, mua và sử dụng của nó tới khi mà hết rồi thì mình sẽ mua cái mới, chứ mình cũng không có mua nhiều rồi để bị hết hạn sử dụng mà không sử dụng thì cũng sẽ hơi uổng. Ngoài ra thì các sản phẩm make up cũng khá là khó để lựa chọn, cũng khá là tốn thời gian để mà mình lựa chọn cái sản phẩm phù hợp, nên là mình thì cũng sẽ ưu tiên nếu như có sản phẩm nào mà mình cảm thấy phù hợp với mình thì mình cũng sẽ mua, rồi có thể mình sẽ mua lại. Và mình cũng sẽ có một cái khoản không nhất định là cho những cái sản phẩm mới để có thêm trải nghiệm. Còn đối với các sản phẩm skincare thì mình sẽ ưu tiên các cái sản phẩm mà đã quen thuộc với cái đặc điểm da của mình rồi. Tôi cũng sẽ có những lúc mà mình mua 2 sản phẩm hoặc là 3 sản phẩm dưỡng ẩm cùng một lúc, và sau đó thì cuối cùng mình chỉ sử dụng một cái thôi, và 2 cái kia mình lại để cho nó bị hết hạn, nó còn cái lượng nó còn nhưng mà nó hết hạn. Mình cảm thấy cũng rất là uổng, nên bây giờ khi mà sử dụng những sản phẩm gì thì mình cũng chỉ mua một hoặc cùng lắm là 2 loại sử dụng cho tới lúc mà hết cái lượng hết rồi thì mình mới mua cái sản phẩm mới. Ngoài ra thì đối với các sản phẩm skincare và makeup mình cũng sẽ không chạy theo trend. Bây giờ thì mỗi ngày mà mình lên mạng mình sẽ thấy như có sản phẩm này, skincare này đang hot, brand kia mới nổi sử dụng rất là tốt. Cảm thấy là nếu như mình cứ chạy theo những cái sản phẩm đó thì mình sẽ cảm thấy mình sẽ không bao giờ cảm thấy đủ. Và hiện tại thì những cái sản phẩm mà mình sử dụng trên da mình cảm thấy cũng trộm vía nó ổn thôi, nó không quá xuất sắc, thì mình cũng sẽ ưu tiên cái việc là mua lại những sản phẩm đó. Ngoài ra là cái chu trình skincare hiện tại của mình cũng tối giản. Mình từng thử thêm những cái sản phẩm khác vào cái chu trình skincare của mình, nhưng mà cuối cùng kết quả thì nó lại không tốt lắm. Hiện tại thì mình ưu tiên cái sự đơn giản trong cái chu trình skincare, cũng như là cái số lượng sản phẩm mà skincare nó vừa phải thôi. Thứ nhất là nó cũng dễ dàng trong lúc mà mình skincare thì cũng không mất quá nhiều thời gian để mà mình skincare mỗi ngày. Và thứ hai là cái số lượng sản phẩm skincare nó ít thì cái chi phí nó cũng phù hợp với túi tiền của mình hơn. Tiếp theo mình nghĩ đó là các sản phẩm công nghệ. Thì hiện tại là mình
có máy tính cá nhân, có điện thoại, có tai nghe, có chuột. Mình không có iPad. Và ngoài ra khi đi làm thì mình cũng sẽ có thiết bị của công ty, và nhu cầu hiện tại của mình thì cũng không có cần quá nhiều thiết bị công nghệ tân tiến. Và ví dụ như về nghe nhạc đi, mình không phải là một người có khả năng cảm thụ âm nhạc quá tốt, nên việc sử dụng những cái sản phẩm mà nó giá cao hơn thì mình cũng không cảm thấy khác biệt lắm. Nên hiện tại thì những sản phẩm mình sử dụng sẽ là những sản phẩm mà có giá tiền vừa phải, ngoài ra là nó cũng tạm đáp ứng được nhu cầu hiện tại. Rằng là các sản phẩm công nghệ thì sẽ có giá thành rất là cao, và thật lòng thì mình cũng có muốn đổi điện thoại nè, đổi laptop của mình, tại vì mình cũng dùng khá là lâu rồi, nhưng mà hiện tại thì cái tài chính của mình chưa phù hợp, và cái sản phẩm hiện tại thì đâu đó nó vẫn đáp ứng được những cái nhu cầu tạm thời của mình. Nên là mình cũng sẽ cố gắng để sử dụng các cái sản phẩm hiện tại, để khi nào mà tài chính của mình dư dả hơn thì mình có thể là sẽ sắm thêm những cái thiết bị điện tử mà mình cảm thấy phù hợp. Nếu như nó đáng với cái nhu cầu của mình thì mình sẽ chi thôi, chứ mình sẽ không có chạy theo cái xu hướng hoặc là những cái sản phẩm công nghệ mới nhất, mà nếu như không có nhu cầu thì mình cũng sẽ không mua. Tiếp theo đó là cà phê hoặc là nước uống các loại trà mỗi ngày. Trước đây thì mình có mình nghĩ là hơi dị ứng với cà phê, nên là mình không có thói quen uống cà phê. Và bây giờ thì mình cũng bắt đầu uống cà phê được rồi. Tuy nhiên là mình không muốn bản thân phải phụ thuộc vào một cái thức uống gì đó để mà mình có cái năng lượng, nên là mình cũng sẽ cố gắng giảm cái lượng cà phê mà mình uống nhất có thể. Và thứ hai là đối với cái sự lựa chọn các sản phẩm cà phê thì mình cũng sẽ chọn các sản phẩm mà vừa cái tầm giá. Ví dụ như sẽ có những cái brand giá cà phê của họ sẽ bao gồm cả ví dụ như không gian, chỗ ngồi, chi phí về với giá trị của thương hiệu chẳng hạn. Vậy nên cái giá cuối cùng của cái sản phẩm sẽ rất là cao. Thì mình sẽ không chọn những cái sản phẩm đó, mình sẽ chọn những cái sản phẩm mà mình cảm thấy là chất lượng của nó ổn với nhu cầu và cái giá của nó cũng không quá cao. Thì mình sẽ lựa chọn các cái sản phẩm cà phê cũng như là trà như vậy, thì mình cảm thấy nó đáp ứng được nhu cầu và cái chi phí cũng không quá cao. Ngoài ra thì mình cũng sẽ hạn chế sử dụng cà phê cũng như là các sản phẩm trà, tại vì thật ra là như mình cũng đã nói là mình không muốn phụ thuộc vào các sản phẩm này để mà mình phải tỉnh táo mỗi ngày. Và thứ hai là ví dụ như trà thì sẽ thường xuyên có thêm đường hoặc là những chất này chất kia, mình cảm thấy đâu đó mình cảm thấy nó không được tốt cho sức khỏe lắm. Nhất là mình là con gái thì mình sẽ hạn chế nạp đường, và cơ thể nó khá là không tốt cho da của mình, nên là mình sẽ hạn chế nạp đường vào cơ thể nhiều nhất. Thì mình nghĩ nãy giờ cũng là sơ bộ những cái thứ mà mình sẽ không làm hoặc là không mua hoặc là không còn mua nữa, để mà mình có thể tiết kiệm được cái chi phí hàng tháng của mình, để mình có cái chi phí mình đầu tư cho những thứ khác. Ví dụ như mình có thể là chi trả cho một cái chỗ ở nó tốt hơn chẳng hạn, hoặc là mình sẽ có thể chi trả cho những cái đồ ăn mà mình yêu thích, tại vì mình có sở thích với đồ ăn, ví dụ như vậy. Thì đó là những khoản chi mà mình cảm thấy xứng đáng hơn. Còn những khoản kia thì cơ bản chỉ là không phải cái nhu cầu của mình thôi, mình không chọn. Và đó là cái video này, cũng là kết thúc của cái video này rồi. Và xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo nếu như có những video tiếp theo. Bye bye.